Những câu nói làm bạn thức tỉnh. 1. Nếu bạn thành công, ngay cả bạn nói dối cũng thành nói thật. Nếu bạn thất bại, mọi lời nói thật cũng chỉ như nói dối. 2. Nếu bạn không cố gắng, người khác muốn kéo tay bạn lên cũng chẳng biết tay bạn đang ở chỗ nào. 3. Khi bạn tuyệt vọng cũng đồng nghĩa với việc bạn đã tới rất gần với hy vọng. 4. Đừng chọn sống an nhàn vào những năm tháng còn có thể chịu khổ được. 5. Mọi đau khổ của con người đều là sự cười nhạo cho chính sự bất lực của bản thân. 6. Đừng chấp tay dâng thế giới cho người mà bạn khinh thường.